Chào mọi người, đây là bốn con cua luộc mới bắt mới đánh bắt ở từ vùng biển Sanet, Stavanger, miền Nam, miền Tây Nam nơi. Bốn con cua luộc, còn bên này là cua chưa luộc. Đây là cua chưa luộc. Tại vì Hiệp mới luộc 4 con mà nó hôi nhà quá. Thôi bây giờ bỏ tủ đá mang về lại Oslo, rồi ai ăn thì luộc thôi. Đó. Chưa luộc thì nó như vậy, mà luộc rồi như vậy nào mà gạch không à. Mình tưởng óp chứ, nhưng mà cũng gạch nhiều lắm, gạch nó tiết ra từ dưới cái nồi, đáy nồi á. Đó.